Chỉ cần một bức tranh kính vân đá đúng gu, phòng khách lập tức lột xác thành không gian sang trọng chuẩn biệt thự. Bởi lẽ, kính vân đá không đơn thuần là vật liệu trang trí mà là điểm nhấn kiến tạo phong cách cho toàn bộ không gian tiếp khách. Những đường vân đá mềm mại, uyển chuyển, mô phỏng vẻ đẹp của đá tự nhiên cao cấp khi được thể hiện trên nền kính bóng sâu, tạo nên hiệu ứng sang trọng và tinh tế ngay từ ánh nhìn đầu tiên. Không chỉ đẹp, kính vân đá còn chinh phục gia chủ bởi độ bền bỉ vượt thời gian, bề mặt kính cường lực chống chảy xước, chịu nhiệt, chống ẩm mốc và không phai màu theo năm tháng. Dù sử dụng lâu dài, tranh kính vân đá vẫn giữ được độ bóng, sắc nét và giá trị thẩm mỹ như ban đầu, một ưu điểm lý tưởng cho không gian phòng khách thường xuyên tiếp đón khách